Hoa có thời, người có vận. Đức Phật dạy, mọi pháp do nhân duyên mà thành. Đủ duyên thì đến, hết duyên thì đi. Nên đừng nóng vội, thời của mỗi người khác nhau. Không phải vì ai hơn ai, mà vì nhân đã gieo và duyên đang hội chưa đồng. Hiểu vậy, ta bớt lo, bớt trách, bớt nặng lòng. Cứ gieo hạt cho tử tế, quả ngọt sẽ tự đến, không cần tranh giành. Đức Phật dạy rõ, gieo nhân nào gặp quả nấy. Vì thế, hãy tinh tấn gieo nhân thiện, thân làm việc lành, miệng nói lời lành, ý nghĩ điều lành, giảm tham sân si, kiên trì tu tập và sống tử tế, thì phước lành sẽ trổ quả đúng lúc, tâm mình